Hôm nay chúng ta sẽ đọc bài thơ Vườn Ươm Yêu Thương, tác giả Lê An. Điểm hát ríu rít yêu làm vườn ươm, điệp Điểm vàng phượng đỏ cổ yếm hạt cườm, dừa xiêm mướp hương nhuộm người màu nắng, sen hồng mai trắng lóng lánh giọt sương, tiếng chim rộn rã vườn ươm yêu thương. Bạn nghe mình đọc lại lần nữa nhé. Vườn ươm yêu thương, điểm hát ríu rít yêu làm vườn ươm, điệp vàng phượng đỏ cổ yếm hạt cườm, dừa xiêm mướp hương nhuộm người màu nắng, sen hồng mai trắng lóng lánh giọt sương, tiếng chim rộn rã vườn ươm yêu thương. Hẹn gặp lại trong kênh bài thơ nhé, bye bye.